Mặc dù cơ quan phòng vệ Đài Loan vừa nhận định rằng quân đội Trung Quốc khó tấn công hòn đảo vì hạn chế về năng lực đổ bộ và hậu cần, tuy nhiên cơ quan này cũng tiết lộ thêm một thông tin rất đáng chú ý rằng chính vì chưa đủ năng lực để đánh trực diện, Trung Quốc có thể lấy lý do tập trận quân sự để tấn công Đài Loan. Sau khi Mỹ áp lệnh trừng phạt lên hàng chục cá nhân và thực thể Trung Quốc, Bắc Kinh lập tức đe dọa sẽ trả đũa một cách quyết liệt. Bị Mỹ đưa vào danh sách đen, Sense Times hoãn IPO ở Hồng Kông. Liên quan đến chi phí ngoại giao, trong khi Mỹ tăng cường vượt mức thì Trung Quốc loay hoay cắt giảm. Tại sao lại như vậy? Tại châu Âu, EU đang cùng với Anh và Mỹ thảo luận về các biện pháp trừng phạt Nga. Đức cam kết bảo vệ vai trò trung chuyển khí đốt của Ukraine. Các thông tin đáng chú ý khác, Ngoại trưởng Mỹ đến Indonesia chặn dừng chân đầu tiên trong chuyến công du Đông Nam Á. Ngoại trưởng Syria gặp đặc phái viên Liên Hiệp Quốc. Tại Úc, bang Queensland mở cửa biên giới cho người dân đoàn tụ đón Giáng sinh. Trung Quốc tổ chức lễ tưởng niệm các nạn nhân thảm sát Nam Kinh. Tại Burkina Faso, cứ 4 đứa trẻ dưới 5 tuổi thì có một em bị suy dinh dưỡng. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, mới đây, cơ quan phòng vệ Đài Loan MND đã công bố một bản báo cáo, trong đó thì cảnh báo rằng Trung Quốc có thể sẽ có các cuộc tập trận quân sự như là một cái cớ để tiến hành một cuộc tấn công vào Đài Loan. Trong bản báo cáo có tiêu đề tăng cường hiệu quả chiến đấu của quân đội để đối phó với cuộc xâm lược toàn diện của Trung Quốc vào Đài Loan trong năm 2025, cơ quan phòng vệ Đài Loan MND dự đoán rằng lực lượng tên lửa và không quân Trung Quốc sẽ phóng nhiều loại tên lửa khác nhau và phá hủy các địa điểm phòng không, trạm radar và sở chỉ huy của Đài Loan. Báo cáo chỉ ra rằng Trung Quốc cũng sẽ trấn áp hoặc tiêu diệt các lực lượng chiến đấu chính và các cơ sở quân sự chủ chốt của Đài Loan bằng các cuộc tấn công xung điện từ. Ngoài ra, Bắc Kinh sẽ gửi quân đến bờ biển phía đông nam Đài Loan, đồng thời điều một hạm đội tàu hải quân đến Tây Thái Bình Dương để ngăn quân đội nước ngoài can thiệp và thực hiện phong tỏa chiến lược. Quan chức MND ông Wang Xinlong cho biết, cơ quan phòng vệ đã tiến hành nghiên cứu về khả năng Trung Quốc sử dụng các cuộc tập trận quân sự như một cái cớ để thực hiện một cuộc xâm lược Đài Loan. MND cũng đã xem xét mọi khả năng và có biện pháp xử lý các vấn đề liên quan. Ông Wang chỉ ra rằng nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, thì Bắc Kinh chắc chắn sẽ ra tay trước thay vì đợi Đài Loan động thủ. Ông dự đoán Bắc Kinh sẽ triển khai đợt quân đầu tiên và tiến sâu hơn vào Đài Loan trước khi bắt đầu giai đoạn tấn công tiếp theo. Tuy nhiên, quân đội của hòn đảo đã kết hợp nhiều kịch bản khác nhau vào các cuộc tập trận và đã cải tiến quá trình huấn luyện để phù hợp với từng tình huống ứng phó với Trung Quốc. Một lần nữa, mối quan hệ tồi tệ giữa Trung Quốc và Mỹ lại nóng lên vì câu chuyện nhân quyền. Và ngày 10 tháng 12, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt liên quan đến vấn đề nhân quyền với hàng chục cá nhân và thực thể liên quan tới Trung Quốc. Mới đây, thì Bộ Ngoại giao Trung Quốc lên tiếng cảnh báo rằng nước này sẽ đáp trả bất kỳ hành động liều lĩnh nào của Hoa Kỳ, đồng thời thúc giục Washington rút lại các biện pháp trừng phạt trên. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Hai 13 tháng 12 tuyên bố sẽ đáp trả bất kỳ hành động liều lĩnh nào của Mỹ. Lời đe dọa này được đưa ra 3 ngày sau khi Mỹ áp lệnh trừng phạt lên hàng chục cá nhân và thực thể của Trung Quốc vì cáo buộc vi phạm nhân quyền. Đồng thời, phía Bắc Kinh cũng thúc giục Washington rút lại các lệnh trừng phạt này. Chúng tôi muốn nói với Mỹ rằng chính phủ Trung Quốc rất kiên định trong quyết tâm bảo vệ chủ quyền quốc gia. Chúng tôi kiên định với việc chống lại bạo lực, khủng bố, chủ nghĩa ly khai và các lực lượng tôn giáo cực đoan, kiên quyết với quyết tâm phản đối bất kỳ sự can thiệp nào từ bên ngoài vào vấn đề Tân Cương hoặc công việc nội bộ của Trung Quốc. Những hành động ngang ngược của Mỹ không thể phá hủy toàn bộ hình thái phát triển của Tân Cương, ngăn chặn bước tiến của Trung Quốc hay đảo ngược xu thế phát triển lịch sử. Chúng tôi kêu gọi Mỹ ngay lập tức rút lại quyết định sai lầm và ngừng can thiệp, cũng như làm tổn hại đến lợi ích của Trung Quốc. Nếu Mỹ hành động một cách liều lĩnh, chúng tôi sẽ kiên quyết đáp trả. Không chỉ có các cá nhân và thực thể Trung Quốc, mà danh sách bị trừng phạt của Mỹ còn có những cái tên đến từ Myanmar, Triều Tiên và Bangladesh. Động thái mới nhất này của Mỹ nằm trong một loạt các biện pháp trừng phạt mà nước này tiến hành cùng thời điểm tổ chức Hội nghị Thượng đỉnh vì Dân chủ, nơi mà Tổng thống Joe Biden đã công bố nhiều sáng kiến nhằm tăng cường nền dân chủ trên toàn thế giới. Công ty khởi nghiệp về trí tuệ nhân tạo của Trung Quốc SenseTimes cũng đã ra quyết định hoãn đợt phát hành cổ phiếu lần đầu ra công chúng IPO trị giá 767 triệu đô la Hồng Kông vào thứ Hai vừa qua ngày 13 tháng 12 sau khi trở thành cái tên tiếp theo trong danh sách đen đầu tư của Mỹ.
Theo Reuters, đây chính là kế hoạch của Sensor Times nhằm khởi động lại quy trình IPO. Điều này trùng khớp với tuyên bố của công ty khi mà họ vẫn cam kết hoàn thành đợt chào bán và sẽ xuất bản một bản cáo bạch bổ sung và một thời gian biểu niêm yết cập nhật. Trước đó, thì Bộ Tài chính Hoa Kỳ cũng đã thêm Sensor Times vào danh sách các công ty phức hợp công nghiệp quân sự Trung Quốc. Cáo buộc công ty này đã phát triển các chương trình nhận dạng khuôn mặt có thể xác định sắc tộc của mục tiêu, đặc biệt tập trung vào việc xác định người Duy Ngô Nhĩ. Sensor Times sau đó cũng đã đưa ra tuyên bố phản đối mạnh mẽ việc chỉ định và các cáo buộc được đưa ra liên quan đến công ty này, gọi những cáo buộc trên là vô căn cứ. Thưa quý vị, theo South China Morning Post, trái ngược với việc Mỹ liên tục tăng cường chi phí ngoại giao, Trung Quốc đang có động thái cắt giảm một bước đi dường như xung đột với tham vọng mở rộng của nước này trên trường thế giới. Theo South China Morning Post vào năm ngoái, trong khi Mỹ tăng ngân sách 10% cho Bộ Ngoại giao và Cơ quan Phát triển Quốc tế USAID, thì Trung Quốc lại giảm số tiền này xuống hơn 16%. Việc cắt giảm chi phí ngoại giao như một dấu hiệu cho thấy Trung Quốc đang bất ổn. Điều này thể hiện qua việc nguồn vốn cho dự án toàn cầu hàng đầu của Trung Quốc là sáng kiến vành đai và con đường cũng đang cạn kiệt. Theo dữ liệu của nhóm nghiên cứu được South China Morning Post trích dẫn, đầu tư vào dự án vào năm 2020 ở mức thấp nhất từ trước đến nay. Các giao dịch bị hủy bỏ, rủi ro từ đại dịch Covid-19 và sự quan tâm sụt giảm của chính quyền Bắc Kinh với dự án là những nguyên nhân cho sự cạn kiệt này. Số lượng nhân viên ngoại giao Trung Quốc cũng đang giảm, với chỉ 142 sinh viên tốt nghiệp được tuyển dụng vào Bộ Ngoại giao trong năm nay. Đây là con số thấp chưa từng thấy kể từ năm 2012. Các dữ liệu này cho thấy những giới hạn trong nỗ lực của lãnh đạo Trung Quốc nhằm tăng cường ảnh hưởng toàn cầu. Có lẽ vì vậy mà những luận điệu của các nhà ngoại giao Trung Quốc đã trở nên cứng rắn hơn trong thời gian gần đây, khi mà môi trường địa chính trị đang xấu đi. Ví dụ rõ ràng nhất có thể kể đến là tuyên bố xây dựng lực lượng ngoại giao có bản lĩnh chính trị sắt đá, quyết tâm chính trị vững vàng, năng lực cao và tinh thần cứng rắn để đưa nền ngoại giao đặc sắc Trung Quốc sang trang trong thời kỳ mới của Bộ trưởng Ngoại giao Vương Nghị. Mới đây, ông Josep Borrell, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại và an ninh cho biết rằng EU đang cùng với Anh và Mỹ thảo luận về một vòng trừng phạt kinh tế mới có thể sẽ có đối với Nga, tuy nhiên sẽ chưa có quyết định nào được đưa ra. Trong một cuộc họp của các ngoại trưởng EU, thì ông Borrell cũng cho biết rằng EU vẫn đang cân nhắc đến chế độ răn đe. Tuy nhiên, nếu cần, thì khối này bắt buộc phải gửi một tín hiệu rõ ràng rằng bất kỳ hành động gây hấn nào chống lại Ukraine đều sẽ phải khiến Nga trả giá đắt. Căng thẳng giữa Nga và các nước phương Tây về vấn đề Ukraine đang leo thang. Ukraine cùng với Mỹ và các đồng minh nhiều tuần vừa qua cáo buộc Nga tập trung hơn 100.000 quân dọc biên giới và lên kế hoạch tấn công Ukraine. Trong một cuộc họp báo ở Warsaw vào hôm Chủ nhật, khi bình luận về áp lực ngày càng tăng đối với đường ống khí đốt Nord Stream 2 gây tranh cãi, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cũng đã cho biết rằng nước này vẫn cam kết sẽ bảo vệ vị thế trung chuyển của Ukraine trong việc dẫn khí đốt vào châu Âu. Cam kết được đưa ra trong bối cảnh Nord Stream 2 vẫn đang chưa được chứng nhận do các rào cản về quy định và lo ngại về một cuộc tấn công của Nga vào Ukraine. Trong một cuộc họp báo chung với Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki, tân Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết nước này cảm thấy có trách nhiệm đảm bảo rằng hoạt động kinh doanh vận chuyển khí đốt của Ukraine diễn ra suôn sẻ. Chúng tôi không chỉ có trách nhiệm đảm bảo hoạt động kinh doanh vận chuyển khí đốt của Ukraine, mà còn mong muốn giúp nước này trở thành một quốc gia có nguồn cung cấp năng lượng tái tạo chính và những sản phẩm liên quan đến nguồn năng lượng đó. Hiện chúng tôi đang đàm phán về phương án giúp Ukraine đạt được điều này. Cựu Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết cơ sở chính trị để vận hành Nord Stream 2 là việc Nga cam kết tiếp tục sử dụng Ukraine như một tuyến đường trung chuyển khí đốt trong tương lai. Đồng quan điểm với bà Merkel, ông Scholz cho biết sẽ có hậu quả nếu Nga xâm phạm biên giới Ukraine. Chúng tôi đang theo dõi các hoạt động chuyển quân dọc biên giới Ukraine với sự quan ngại sâu sắc. Một điều cần làm rõ là sự toàn vẹn biên giới và các quốc gia của châu Âu là bất khả xâm phạm. Đừng ai nghĩ rằng có thể xâm phạm chúng mà không phải chịu hậu quả nghiêm trọng. Bất chấp tuyên bố này, Nga vẫn tập trung quân đội ở biên giới Ukraine, làm dấy lên lo ngại về một cuộc xâm lược có thể xảy ra. Tổng thống Mỹ Joe Biden hôm thứ Ba cảnh báo người đồng cấp Nga Vladimir Putin rằng Nord Stream 2 có thể bị gián đoạn và các biện pháp trừng phạt kinh tế cứng rắn sẽ được đưa ra nếu Nga xâm lược Ukraine. Vào ngày 13 tháng 12 vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đã đến Indonesia. Đây là chặng dừng chân đầu tiên trong chuyến công du Đông Nam Á nhằm thúc đẩy quan hệ của Mỹ đối với các nước trong khu vực. Trước tiên, thì ông Blinken cũng đã hội kiến Tổng thống nước chủ nhà Joko Widodo tại thủ đô Jakarta
và cũng đã có một bài phát biểu về chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Trước khi thực hiện chuyến thăm này, thì một quan chức trong Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết rằng ông Blinken cũng sẽ theo đuổi các mục tiêu trong chính sách của ông Biden về tăng cường quan hệ với ASEAN, cũng như là thảo luận về tầm nhìn của nhà lãnh đạo Mỹ đối với cơ chế hợp tác kinh tế của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Đây là chuyến công du đầu tiên đến Đông Nam Á của Ngoại trưởng Blinken kể từ khi Tổng thống Joe Biden lên nắm quyền đầu năm nay. Sau Indonesia, điểm đến tiếp theo của ông Blinken sẽ là Malaysia và Thái Lan. Bộ Ngoại giao Mỹ hôm thứ Sáu tuần rồi cũng đã thông qua 2 thỏa thuận tiềm năng về xây dựng và hiện đại hóa tàu khu trục nhỏ với Hy Lạp, khi Hải quân Hellenic đang theo đuổi một nỗ lực được tính toán kỹ lưỡng để nâng cấp hạm đội tàu khu trục của mình. Hy Lạp đang chạy đua trong một kế hoạch gồm 3 phần: nâng cấp 4 kinh hạm Meko 200 Hydra, xây dựng một lực lượng tàu khu trục thay thế trong trường hợp các kinh hạm Meko được bảo dưỡng, và mua 4 kinh hạm mới. Các mục tiêu khác trong kế hoạch liên quan đến cơ sở công nghiệp của Hy Lạp và tăng cường khả năng tương tác với Hoa Kỳ với tư cách là đồng minh NATO và đối tác thường trực ở khu vực biển Địa Trung Hải và các nơi khác. Về phía Mỹ, Lockheed Martin và Hải quân nước này đã nhất trí đưa ra một giải pháp tiềm năng cho yêu cầu từ phía Hy Lạp, đó là nâng cấp các Meko và bán một tàu khu trục nhỏ đa nhiệm vụ loại Littoral, có tên là tàu khu trục tương lai Hellenic, cùng với việc sẽ cung cấp 4 tàu thuộc loại LCS hoặc tàu tuần dương có khả năng hoặc đã ngừng được sử dụng. Bộ Ngoại giao Mỹ thông báo vào thứ Sáu tuần qua, họ đã chấp thuận bán 2,5 tỷ đô la thiết bị cho việc hiện đại hóa các tàu khu trục và đã thông báo cho Quốc hội về thỏa thuận tiềm năng. Khoản mua bán 6,9 tỷ đô la cho 4 kinh hạm mới cũng đã được Bộ chấp thuận riêng và đệ trình lên Quốc hội Mỹ. Sự phê duyệt của Bộ Ngoại giao thể hiện mong muốn ký kết thương vụ này thành một thỏa thuận. Sau khi một lá thư thỏa thuận được đệ trình, Mỹ và Hy Lạp sẽ đàm phán xem Hy Lạp muốn đầu tư trọn gói hay có bất kỳ cắt giảm trong lĩnh vực nào hay không. Một điều cần lưu ý, Pháp tuyên bố đã đạt được một thỏa thuận với Hy Lạp. Chính phủ đã chấp thuận bán 3 kinh hạm từ tập đoàn Hải quân của Pháp với giá 3 tỷ euro, tương đương khoảng 3 tỷ đô la Mỹ. Trong đó, kinh hạm thứ tư đang trong quá trình xem xét. Tuy nhiên, thương vụ này không có điều khoản liên quan đến cơ sở công nghiệp quốc phòng Hy Lạp, giải pháp tăng khả năng tương tác giữa hai quốc gia hoặc giải pháp thay thế tạm thời như thương vụ với Mỹ. Có lẽ vì vậy mà dù đã có thỏa thuận từ trước, song Hy Lạp vẫn nghiêng về khả năng xem xét theo đuổi một phần thương vụ với Mỹ song song với thương vụ với Pháp, hoặc lý tưởng hơn là ngả hoàn toàn về thương vụ với Mỹ. Bộ trưởng Ngoại giao Syria Faisal Medad mới đây cũng đã tổ chức một cuộc gặp với đặc phái viên Liên Hiệp Quốc tại Syria, ông Geir Pedersen. Tại đây thì hai bên cũng đã tiến hành các cuộc thảo luận sâu về tình hình hiện tại và tiến trình chính trị ở Syria. Ngoại trưởng Syria Faisal Medad mới đây đã có cuộc gặp với đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Syria, ông Geir Pedersen. Trong buổi tọa đàm, ông Medad tuyên bố phía Thổ Nhĩ Kỳ đã không tuân thủ các thỏa thuận đưa ra trong cuộc đàm phán Astana, vì họ không chỉ thực hiện các chính sách đồng hóa ở các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng của Syria, mà còn cắt nguồn nước uống ở tỉnh Hasaka nằm ở phía đông bắc của Syria, dẫn đến một cuộc khủng hoảng nhân đạo. Ngoài ra, ông Medad còn cáo buộc Thổ Nhĩ Kỳ đã hỗ trợ các lực lượng khủng bố ở Syria. Những hành động này đã gây nguy hiểm nghiêm trọng đến sự ổn định của đất nước. Đặc phái viên Liên Hợp Quốc tại Syria, ông Geir Pedersen cho rằng cần có một vòng họp mới của Ủy ban Hiến pháp Syria để giải quyết điều này. Ông Medad đáp lại, Syria sẽ tránh mọi can thiệp của các thế lực bên ngoài vào Ủy ban Hiến pháp và đảm bảo công việc của cơ quan này dựa trên nguyên tắc do Syria lãnh đạo, do người dân Syria làm chủ. Trong cuộc gặp mang tính bước ngoặt của Thủ tướng Israel Naftali Bennett đến với các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, ngoài việc thúc đẩy mối quan hệ song phương, lãnh đạo hai nước còn bàn tới các vấn đề liên quan tới Iran. Trước chuyến thăm thì giới chức Israel cũng đã bày tỏ mong muốn cùng với các nước Ả Rập thiết lập một hệ thống phòng thủ trước các mối đe dọa từ đối thủ chung là Iran. Thủ tướng Israel Naftali Bennett vào thứ Hai vừa qua đã có cuộc thảo luận với Thái tử Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan trong khuôn khổ chuyến công du tới các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE. Đây là chuyến công du cao cấp nhất kể từ khi hai nước thiết lập quan hệ song phương vào năm ngoái. Đại sứ Israel tại Abu Dhabi Ami Hayek cho biết hai bên đã thảo luận về nhiều vấn đề, trong đó vấn đề Iran là trọng tâm của chương trình nghị sự. Bên cạnh đó, ông cũng xác nhận Israel và UAE đang xúc tiến các thỏa thuận mua bán thiết bị quân sự. Dù lo ngại về các hoạt động của Iran, nhưng UAE vẫn đang cố gắng cải thiện quan hệ với nước này. Vào tuần trước, UAE đã cử một phái đoàn tới thủ đô Tehran để khởi động lại nỗ lực tái khởi động thỏa thuận hạt nhân ký với Iran năm 2015. Vào ngày 13 tháng 12 vừa qua, bang Queensland của Úc đã mở cửa trở lại đối với tất cả những người đã tiêm vaccine ngừa Covid-19 sau gần 5 tháng đóng cửa. Động thái này diễn ra trong bối cảnh Úc đang chuẩn bị cho phép đi lại tự do trên hầu hết cả nước vào dịp lễ Giáng sinh sắp tới.
Bang Queensland của Úc vào ngày 13 tháng 12 vừa qua đã mở cửa biên giới nội địa cho tất cả những người được tiêm chủng, trong bối cảnh Úc đang chuẩn bị cho phép đi lại tự do trên hầu hết cả nước vào dịp lễ Giáng sinh sắp tới. Chúng tôi đã không đi máy bay trong 18 tháng. Khi được trở lại, tôi sẽ đi dạo trên bãi biển, sẽ rất thú vị. Queensland, bang đông dân thứ ba của Úc, đã đóng cửa biên giới với bang New South Wales từ tháng 7 và sau đó là với bang Victoria để ngăn chặn sự lây lan của biến thể Delta. Cùng ngày, thì hãng hàng không Qantas cho biết trong ngày 13 tháng 12 sẽ thực hiện 100 chuyến bay đến và đi từ Queensland để phục vụ gần 10.000 khách hàng, trong đó hầu hết hành khách đã đặt vé trước. Việc nới lỏng các hạn chế biên giới diễn ra chỉ vài ngày trước khi kỳ nghỉ bắt đầu và đây sẽ là động lực thúc đẩy ngành du lịch của bang, vốn đã bị ảnh hưởng nặng nề bởi các lệnh phong tỏa biên giới trong suốt thời gian qua. Ngoài Queensland, thì các bang của Úc đang dần nới lỏng những hạn chế biên giới sau khi đạt được tỷ lệ tiêm chủng cao bất chấp những nguy cơ của biến thể Omicron. Theo đài truyền hình công cộng SVT của Thụy Điển đưa tin hôm thứ Hai 13 tháng 12, Cục Hàng hải Thụy Điển cho biết rằng là 2 tàu chở hàng đã va chạm ở khu vực biển Baltic nằm giữa đảo Bornholm của Đan Mạch và thành phố Ystad miền nam của Thụy Điển. 2 con tàu trên hiện đang được bao quanh bởi các tàu cứu hộ ngoài khơi Thụy Điển. Con tàu được đăng ký ở Đan Mạch dường như bị lật ngược và theo Cục Hàng hải thì số phận của 2 thủy thủ trên tàu hiện chưa được xác định. Trong khi đó thì chiếc tàu đến từ Anh vẫn đang hoạt động bình thường và các thủy thủ đều an toàn. Đan Mạch hiện đang giúp cho các nhà chức trách Thụy Điển giải cứu. Một thuyền cứu hộ cũng đã được đưa ra từ đảo Bornholm và một máy bay trực thăng cũng đã được điều động từ phía Đan Mạch. Theo lời của một phát ngôn viên của lực lượng tuần duyên Thụy Điển cho biết rằng chiều dài của 2 con tàu lần lượt là 90 và 55 mét. Trung Quốc vừa qua cũng đã tổ chức một buổi lễ tưởng niệm quốc gia hôm thứ Hai để tưởng niệm 300.000 nạn nhân thiệt mạng trong vụ thảm sát Nam Kinh do quân đội Nhật Bản gây ra sau khi chiếm được thủ đô của Trung Quốc vào năm 1937. Đây là buổi lễ thứ 8 kể từ khi ngày 13 tháng 12 được chỉ định là ngày tưởng niệm quốc gia cho các nạn nhân vụ thảm sát Nam Kinh vào tháng 2 2014. Tại đài tưởng niệm các nạn nhân trong vụ thảm sát Nam Kinh, thủ phủ của tỉnh Giang Tô, miền đông Trung Quốc, hàng ngàn người dân từ mọi tầng lớp đã tham dự buổi lễ bắt đầu từ lúc 10 giờ sáng. Họ cài hoa trắng lên ve áo, hát quốc ca và sau đó mặc niệm để bày tỏ lòng kính trọng đối với các nạn nhân. 8 vòng hoa lớn đã được người bảo vệ danh dự dâng lên bàn thờ tưởng niệm. Phó Thủ tướng Trung Quốc Tôn Xuân Lan đã có bài phát biểu tại buổi lễ nhắc lại cam kết phát triển hòa bình của Trung Quốc. Thưa các đồng chí và quốc dân đồng bào, hôm nay chúng ta tề tựu về đây để tưởng niệm các nạn nhân trong vụ thảm sát Nam Kinh, những đồng bào bị giặc Nhật giết hại và tri ân các liệt sĩ, anh hùng dân tộc đã cống hiến trọn đời cho chiến thắng trong cuộc kháng chiến của nhân dân ta chống Nhật xâm lược. Chúng ta ở đây để thể hiện sự trân trọng của nhân dân Trung Quốc trong việc coi lịch sử như một tấm gương và mở ra tương lai, đồng thời thể hiện khát vọng cao cả của dân tộc, đó là kiên định đi theo con đường phát triển hòa bình. Đại diện Đoàn Thanh niên đọc tuyên bố hòa bình tại buổi lễ và 6 công dân đại diện đánh chuông hòa bình. Vào ngày 13 tháng 12 năm 1937, quân đội Nhật Bản đã chiếm được Nam Kinh, thủ đô cũ của Trung Quốc, mở đầu cho hơn 40 ngày tàn sát. Khoảng 300.000 thường dân và binh lính Trung Quốc tay không tấc sắt đã bị sát hại dã man và hơn 20.000 phụ nữ bị xâm hại. Khu vực cực nam của Israel là một sa mạc đá nơi có nhiều cánh đồng năng lượng mặt trời và mặt trời khi chiếu sáng là nguồn cung cấp gần như toàn bộ điện năng. Tuy nhiên, thách thức được đặt ra khi mà số năng lượng này không được duy trì sau khi mặt trời đã lặn. Để có thể giải quyết được thách thức trên, một doanh nghiệp ở vùng Kibbutz Yahen cũng đã ứng dụng một công nghệ mới để lưu trữ năng lượng mặt trời nhằm sản xuất điện vào ban đêm với sự trợ giúp của các nguồn năng lượng sạch khác. Ý tưởng sử dụng các loại năng lượng sạch để lưu trữ năng lượng mặt trời được phát triển bởi Ocwin Energy, một doanh nghiệp tại Tel Aviv với vốn hóa thị trường là 1,2 tỷ shekel, tương đương với 386 triệu đô la Mỹ. Nguyên lý hoạt động của công nghệ này như sau: vào ban ngày, năng lượng dư thừa từ các tấm pin mặt trời thúc đẩy một hệ thống sử dụng nước để ngưng tụ không khí trong các bể chứa dưới lòng đất. Sau khi mặt trời lặn, không khí đó được giải phóng để cung cấp năng lượng cho tua bin và tạo ra điện. Chu kỳ này sẽ được lặp lại khi mặt trời mọc, không giống như các nền tảng trên mặt đất hoạt động với không khí ngưng tụ và yêu cầu không gian lắp đặt rộng lớn. Ocwin Energy cho biết sản phẩm của họ chỉ bao gồm một bồn thép tương đối mỏng với lớp lót polymer đặc biệt, có thể được đặt ngay tại nguồn điện với giá thành rẻ hơn nhiều. Ngoài ra, theo ông Gideon Freeman, nhà khoa học trưởng tại Bộ Năng lượng Israel cho biết, công nghệ e-battery của Ocwin cũng tỏ ra vượt trội hơn các kỹ thuật lưu trữ năng lượng mặt trời hiện tại, sử dụng pin lithium-ion và hydro. Dù hiệu suất lưu trữ thấp hơn pin thông thường 20%, nhưng e-battery không có nguy cơ bị phân hủy.
Việc bảo quản pin lithium-ion có một số nhược điểm. Thứ nhất, lithium khá độc hại nên chúng tôi không thể vứt bỏ chúng rất dễ dàng. Trong khi đó, số chu kỳ mà loại pin này đem lại khá ngắn, chỉ từ 3.000 đến 6.000 chu kỳ. Điều đó có nghĩa là chúng chỉ có thể được sử dụng từ 5 đến 10 năm trước khi bị thay thế. Ngoài ra, vấn đề thiếu nguyên liệu trong pin cũng là một thách thức. Trong khi đó, hệ thống e-battery của Ogwin không có được những nhược điểm đó. Nó không độc hại chút nào và số chu kỳ đạt được có thể lên tới hàng chục nghìn với độ suy giảm không đáng kể. Giám đốc điều hành Ogwin Yogesh cho biết giá của công nghệ e-battery này ngang bằng với pin lithium thông thường, khoảng 250 đô la Mỹ trên 1 kWh. Dự kiến giá thành sẽ giảm còn 200 đô la khi nhiều khách hàng tiếp cận công nghệ này hơn. Ông Yogesh cho biết đến nay, công ty đã huy động được 60 triệu đô la từ các tổ chức đầu tư. Trong vài năm tới, chúng tôi dự kiến sẽ có những hệ thống được lắp đặt bằng công nghệ e-battery, mang lại công suất hàng nghìn kWh. Dù vậy, nếu so sánh với quy mô của thị trường, nó vẫn chỉ là như muối bỏ bể, ông nói. Trong bối cảnh Burkina Faso đang vật lộn trong làn sóng di cư và mùa màng đói kém, thì một viễn cảnh thậm chí còn đáng sợ hơn đang diễn ra, đó chính là nạn đói. Theo Reuters, ở nước này cứ 4 trẻ em dưới 5 tuổi thì có 1 trẻ bị còi cọc. Theo Reuters, ở Burkina Faso, cứ 4 trẻ em dưới 5 tuổi thì có 1 trẻ bị còi cọc. Điển hình là em Sakinato Amado, 9 tháng tuổi này. Em đang bị suy dinh dưỡng trầm trọng. Bà Diallo Maria Mosa, bà ngoại của em Amado cho biết mẹ em đã mất và hiện em đang được bà ngoại nuôi dưỡng. Gia đình có 14 người, nằm trong số 5,5 triệu người đang phải vật lộn với tình trạng thiếu lương thực ở các quốc gia khô cằn ở Tây Phi như là Burkina Faso, Mali và Niger. Burkina Faso khai thác 80% nguồn tài nguyên từ nông nghiệp, nhưng kể từ năm 2015, đất nước này đã bị cuốn vào vòng xoáy bạo lực do các nhóm thánh chiến vũ trang liên kết với Al-Qaeda và tổ chức nhà nước Hồi giáo gây ra. Ngoài ra, trong 2 năm qua, thì nước này có rất ít khi có mưa và đòn giáng mạnh nhất vào kinh tế của nước này không thể không kể đến là đại dịch COVID-19. Bác sĩ Ophon Gonomo, người đứng đầu một phòng khám địa phương cho biết, những người đó đã mất gia súc, ruộng đồng, thậm chí có khi mất cả mùa màng. Các cuộc tấn công ngày càng thường xuyên và chủ yếu tập trung ở phía bắc và phía đông của đất nước, như ở thị trấn Dori thuộc tỉnh Seno. Bây giờ không ai muốn đến Dori cả. Một lần ở Ouagadougou, tôi đã nói chuyện với một người đàn ông trẻ tuổi và anh ấy đã nói một câu rằng, ngay cả khi được cho 1.800 đô la Mỹ, người đó cũng sẽ không đến Dori. Các cuộc tấn công đã khiến khoảng 2.000 người chết và 1,4 triệu người phải di cư. Kính thưa quý vị, vào cuối tuần thì ước tính khoảng 1,5 triệu người đã tham gia cuộc hành hương về Thánh đường Đức Mẹ Guadalupe của Mexico, và đây cũng là một hoạt động thường niên của những người theo Công giáo. Vương cung Thánh đường Đức Mẹ Guadalupe là ngôi đền Công giáo được viếng thăm nhiều nhất ở châu Mỹ. Công trình này được xây dựng bên cạnh một ngọn đồi nằm ở phía bắc thủ đô Mexico, nơi người Công giáo tin rằng Thánh Mary, mẹ của Chúa Giêsu đã xuất hiện cùng với một người Aztec vào năm 1531, một thập kỷ sau khi cuộc chinh phục Mexico của người Tây Ban Nha. Cứ đến ngày lễ Kinh Đức Mẹ Guadalupe vào ngày 12 tháng 12 mỗi năm, hàng triệu người sẽ đến hành hương về Vương cung Thánh đường để hành lễ và cầu nguyện. Ngày lễ năm nay đánh dấu sự trở lại của hoạt động sau 2 năm bị hủy bỏ. Hơn 1,5 triệu người từ khắp châu Mỹ đã đến Mexico tham gia cuộc hành hương về Thánh đường Đức Mẹ Guadalupe. Cô Anabel Manazet, 46 tuổi, công dân Nicaragua xúc động bày tỏ rằng, đây là giấc mơ của tôi thật may mắn khi được ở đây cùng với mọi người. Hồi năm ngoái, người dân đã không thể tham gia trực tiếp ngày lễ vì đại dịch COVID-19. Thay vào đó, ngày lễ Kính Đức Mẹ Guadalupe được tổ chức trực tuyến. Nam diễn viên đoạt giải Oscar Eddie Redmayne cũng đã vừa đánh dấu sự trở lại của mình tại thủ đô London của Anh bằng vở nhạc kịch Cabaret vào Chủ nhật cuối tuần vừa qua. Vào cuối tuần qua, vở nhạc kịch Cabaret đã được công diễn tại nhà hát Playhouse, thủ đô London, nước Anh. Đảm nhiệm vai chính của tác phẩm cùng với nữ diễn viên Jessie Buckley, nam diễn viên đoạt giải Oscar Eddie Redmayne đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ đạo diễn chương trình. Redmayne là một diễn viên chăm chỉ, tận tâm nhất mà tôi từng hợp tác. Đạo đức nghề nghiệp của anh ấy thật đáng kinh ngạc. Redmayne dành tình yêu của mình cho vai diễn, anh ấy là nhân tố tạo nên thành công của tác phẩm. Cabaret là vở nhạc kịch được công diễn đầu tiên vào năm 1966 với nhạc của John Kander, lời của Fred Epps và phổ nhạc bởi Joe Masteroff. Tác phẩm dựa trên vở kịch I Am a Camera năm 1951 của John Van der Roten được chuyển thể từ tiểu thuyết bán tự truyện Goodbye to Berlin năm 1939 của nhà văn người Mỹ gốc Anh Christopher Isherwood.
Vào cuối tuần qua, rất đông người dân thủ đô London nước Anh có quan điểm không yêu thích Giáng sinh đã cùng đổ xô về một khu chợ dành riêng cho họ để chiêm ngưỡng và mua những món đồ lưu niệm lạ lùng, khó kiếm ở nơi khác. Khách tham quan đến đây theo nhiều tôn giáo khác nhau, nhưng họ đều cho rằng không nhất thiết phải tổ chức các lễ kỷ niệm Giáng sinh truyền thống. Tuy nhiên, tất cả chúng tôi đều muốn được nhận quà, vui chơi và có những khoảnh khắc tuyệt vời vào cuối năm. Khu chợ này được mở từ năm 2015 như một phần của cuộc triển lãm. Tuy nhiên, giờ đây sự kiện đã thu hút rất nhiều khách tham quan, trở thành một hoạt động kỷ niệm truyền thống thường niên dành cho những người không yêu thích Giáng sinh. Tại một bể cát khổng lồ ở thành phố Yokohama của Nhật, thì ông già Noel đã lặn xuống và phát quà cho những chú cá đang bơi tung tăng và tạo thành một đàn cuộn tròn vào mình. Cảnh tượng được các em nhỏ quan sát qua tấm kính dày cảm thấy hết sức thích thú. Hình ảnh ghi lại cho thấy một thợ lặn hóa thân thành ông già Noel với đôi chân vịt cao su thay vì đôi ổm da thông thường đang phát quà Giáng sinh cho 3.000 con cá tại bể nước khổng lồ của thủy cung ở thành phố Yokohama, Nhật Bản. Đây là một sự kiện trong chuỗi mừng Giáng sinh tại đây. Tôi nghĩ ý tưởng rất mới lạ, ông già Noel trong bể cá nhìn thật là thú vị và rất vui. Du khách có thể gặp gỡ ông già Noel, bơi lượn cùng đàn cá từ đây cho đến hết Giáng sinh. Thưa quý vị, chó được biết là một người bạn thân thiết của con người và nhiều lễ hội cũng như cuộc thi đã được tổ chức dành riêng cho loài động vật này tại các quốc gia trên thế giới như lễ ban phước hay là cuộc thi lướt sóng. Còn tại thủ đô Lagos của Nigeria, một buổi lễ tựu trường dành riêng cho chó vừa được diễn ra. Mặc trên mình các trang phục và phụ kiện khác nhau, 215 chú chó và hơn 500 người đã đến tham dự lễ tựu trường ở khu phố Leka thuộc thủ đô Lagos, Nigeria vào cuối tuần qua. Tại sự kiện này, chúng sẽ cùng tranh đua cho các danh hiệu như học sinh có đồng phục đẹp nhất, học sinh đúng giờ nhất hay học sinh cá biệt nhất. Sau màn trình diễn thảm đỏ đầy thú vị, Canada, một chú chó săn lông trắng đã giành được giải thưởng học sinh có đồng phục đẹp nhất. Trong khi đó, chú chó chăn cừu Đức tên Rudy được trao danh hiệu thủ lĩnh lao động vì kích thước to lớn của mình. Đây là năm thứ 3 lễ hội dành cho chó ở Nigeria được tổ chức và đang ngày càng thu hút nhiều chú chó tham gia. Theo người sáng lập, Kozaki Idomogu, mục đích của sự kiện là tạo dịp để người nuôi chó cùng gặp gỡ và học hỏi cách chăm sóc thú cưng tốt hơn. Ngoài ra tại đây, những người tham gia còn có cơ hội mua thức ăn và dụng cụ dành cho những chú chó của mình. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.